đây, bún riêu. Có tôm khô, huyết, đậu hũ, thịt, cua. Này của Hậu ha. dạ. Đỏ rồi. Nè của Hậu. Bún nhỏ, bún bò luôn. Bò nhỏ. Bún béo không? Rồi. Xin chào mọi người. Hiện tại bây giờ là 8 giờ sáng. Phú đang ở trên đường 3 tháng 2. Nay chúng ta sẽ đi luồn lách trong hẻm một tí xíu để đến với một món rẻ. Đầu tiên chúng ta sẽ quẹo Lý Thường Kiệt. Địa chỉ là ở Thành Thái nhưng mà phải đi từ Lý Thường Kiệt. Khi tới ngã tư Tô Hiến Thành chúng ta sẽ quẹo phải. Tiếp tục đi. Mình sẽ chạy tới chiếc cầu cây rồi phải vô 527 Tô Hiến Thành có cái hẻm. Đó quẹo phải á. Đúng không ta? Không thấy ai quẹo phải. Đó quẹo phải á. Quẹo phải. Quẹo phải chúng ta đi thẳng vào nữa. Sẽ có một con đường để quẹo trái. Con đường này rất là mình thấy giống đường cục đó mà. Không biết nữa. Không cục đâu. Hay chưa? Rồi, quá này nè. 7B. Rồi, thẳng luôn á. Tôi giật xe. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Món ăn ngày hôm nay nó hơi lắc léo một tí xíu nhưng mà mọi người cứ đi từ ở ngoài đầu hẻm 525 ở ngay Siêu Cầu Cây á, mọi người đi vô xong rồi cái quẹo phải rồi gặp một cái chỗ gốc cơm chay, lúc nãy mình quay quẹo trái đi tí xíu là tới cái quán cô Dung bán ngày hôm nay. Mô tả có nha. Đó, dưới mô tả mình có để đường link luôn. Thì cái món này ngày hôm nay gọi là trải nghiệm và clip đơn giản thôi. Một món vỉa hè ở trong một cái hẻm. Cô Dung được biết ở đây là bán rất là rẻ cho một tô bún bò Huế rồi bún riêu. Đó là hai món mà cô bán. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng đi thưởng thức thử. Thì cô bán là từ 8 giờ đến khoảng 9 giờ rưỡi, trong vòng 1 tiếng đồng hồ thôi. Thì mời mọi người chúng ta cùng vào xem. Nhưng mà chắc là Phú phải quay theo kiểu gọi là phượt rồi, cho nên nó sẽ hơi thiếu hình ảnh một tí xíu. Mọi người thông cảm nha. Nhớ like, share cũng như là ấn nút subscribe ủng hộ. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Mời. Đây, tô này là 20 hả cô? 20. Trời ơi, có giò, có thịt. Rồi, xong chưa? Quá trời ngon. Đông lắm. Nói chung là chỗ của cô Dung bán thì nó nhỏ nhỏ vậy thôi. Mọi người có thể ngồi ở các quán nước để mà mình thưởng thức thử nha. Quán nước á, ăn thử. Rồi lên tivi nè, có lên tivi nè. Có lên tivi. Có thằng con nó có quay á, nó có lên nó mình coi là nó biết. Đó, cái tô cô Dung bán nè. Rồi 20 rồi. 20 có giò, có thịt, có bò viên. Về lấy gì? Dao. Thôi. Con thấy nhiều người ăn bún bò quá cô ha. Còn có nồi bún riêu trong đây nữa nè. Quá trời người ăn bún bò luôn.
Có lấy giò không? Giá nào cũng bán 10, 15, 20. 10 cũng ngàn cũng bán. 10 ngàn cũng bán nữa. Trời ơi. Bán bên người bán vé số. Vé số bán 5 ngàn luôn. Vé số bán 5 ngàn. Dạ. À cô này mới bán 5 ngàn rồi không? Cô thương người lắm, nói là chứ không có. Có cô bán cái số nè, 5 ngàn cô cũng bán. Có thương người, không phải người ta đâu. Đây là bún riêu. À. Nè Chánh ơi, không lấy giò luôn ha. Tiếu cũng đắt lắm. Cô Dung bán tối hủ tiếu luôn hả cô? Em sổ. Dạ. Em cũng không biết. Cái này 15 phải không chị? Dạ. Để vô, của em có để vô. Chưa. Dễ ăn. Giá nào để Dung cũng bán. Cô Dung nấu ở trong đây luôn ha, thịt bò, giò bỏ chung trong đây. Bỏ chung hết. Rồi xong rồi nè chị. Nè. Rồi lên rồi. 15 nè. Dạ. Đây 20 có giò. Cô Dung bán là 8 giờ rưỡi rồi cô vô bán rồi đúng không cô? Cô bán như con thấy bán có 1 tiếng rồi. Bán có 1 tiếng à. 8 giờ tới 9 giờ rưỡi. 8 giờ đến 9 giờ rưỡi, 1 tiếng 1. Tiếng 1 thôi. Qua giờ thì đừng có vô. Rồi xong rồi nè, bé. Đặt trước đi bạn. Nồi của cô nhỏ nhỏ vậy. Giờ lo quay nè, sợ cái lát rồi cô bán là hết rồi mà không có đồ mình ăn. Dung của chị nhiêu? Của chị 25 đi chị. Đây. Mọi người cái quầy của cô ở trong. Chúng ta có thể tự lấy rau, lấy ớt, mắm ở trên bàn. Cứ lấy tự do, cô là cô chỉ múc cái tô thôi. Chúng ta giống như đi ăn buffet vậy đó mọi người. Cô làm tô rồi chúng ta tự làm, tức là đi ra quầy nước chúng ta ngồi. Tại mai mốt mới mở cái nhà lớn ra được, giờ chưa có mở được. 15 là không có giò nữa không cô? Mười 15 là không giò đúng không cô? Không giò. Đây là quán tự xử. Rồi xong rồi nè. Đó rồi. Dung, em chỉ thêm miếng nữa. Đó, đây. Quay để rau ở đây, mọi người lấy rau ở đây nha. Chả là cô bán riêng đúng không cô Dung? Chả bán chung luôn. Bán chung luôn hả? 20.000 con muốn ăn chả thì ăn, muốn gì ăn. Dạ. Chả muốn ăn chả thì ăn, muốn ăn giò thì ăn. À, tức là 20.000. 20.000. Giò ở chả. 15.000 thì cơm bò viên quyết. Bây giờ con lấy thêm chả thì là cô tính thêm nhiêu? Chả là 20 thôi. Vừa có giò luôn á, giò chả. Giò chả luôn là 25. Dạ, rồi. Bún riêu hả Diễm? Dạ. Có lấy giò không Diễm? Có lấy giò không? Dung bán về chắc có mình ăn 2 tô quá mọi người ơi. Tôm cua đậu hũ. Cho miếng huyết luôn. Rồi bún riêu nè. Thôi mọi người ơi, chắc Phú phải order thôi. Xong rồi nè. Cô bán còn có nửa nồi à. Gì vậy chứ không? Đưa cho cô đó. Cô Dung, ngày chay cô Dung có bán không? Hả? Ngày chay cũng bán luôn, không nghỉ ngày nào hết. Là mình bán mặn luôn đúng không cô? Để lớn luôn. Của em nhiêu đây đủ tiền chưa vốn rồi, đủ rồi. Đây bún riêu. Có tôm khô, huyết, đậu hũ, thịt, Cua. với cái thịt xay đúng không? Thịt kêu là mọc á. Mọc. Rồi, tô này 15 nè. Dạ, không chả là 15. Không chả là 15. Tô bún riêu cũng ngon quá. Mấy gân với lại là hồi chiên thôi. Cho con nhiều rau trụng nha. Hậu ơi, có hậu nè Hậu. Này bún riêu. Này của Hậu. À dạ. Nè của Hậu. À bún nhỏ, bún bò luôn. Bò nhỏ.
Muốn béo không? Rồi. Cái này của con đúng không con? Con. Rồi với tờ tô bún riêu. À, còn muốn riêu lá cái ha. Đâu đem về. 20.000. Một tô bún bò 20.000. Rồi còn tô bún riêu. Rồi cũng kêu 20. Xong chưa? Rồi dạ. Ai muốn ghi 20 có trả. Giống giùm con miếng rau. Em thì lấy sau, em lấy sau được không chị? Khi em tôi bún riêu này. Rồi xong rồi hả cô? Dạ, cảm ơn. Bò viên với lại giò. Rồi, nói chung là giờ cô thảnh thơi tí xíu rồi. Cô ở đây, cô Dung đây bán lâu chưa? Bán 30 năm rồi. 30 năm rồi. Mà cô con thấy sao cô bán rẻ quá vậy? Cô bán giá đó không à. Bán vậy sao cô lợi? Lời chút đỉnh là sống thôi, đâu có lời nhiều đâu. Cô hiện Dạ, tại bán là hết. có 10.000 à, trời có 10.000. Có 10.000. Bán cho là ủng hộ cho 10.000. Dạ. Bán cho. Mà cô có sống với ai không? Có sống của mình à, không có sống với ai hết. Dạ. Với bạn. Trời ơi, bán vậy thì tiền chi phí thì cô lo đủ không? Tại con thấy giờ cái gì cũng lên giá. Thì cũng tạm sống thôi, chứ đâu có gì đâu. Dạ. Không thiếu thốn, tạm sống thôi. Mà sao Thì cô mấy bạn tới ăn giờ tới ăn giùm thôi. Dạ. Sao cô không nấu một món thôi cho đỡ cực, nấu 2 món? Nấu 2 món cho người ta dễ đổi món, mà cũng hết à. Đâu có cần nhiều. Nếu mà hết lẹ 1 tiếng mấy. Mà con có nghe mấy cô nói là trước cô bán trễ hơn là bán cô phải bán lỗ nữa hả? Kỳ trước là bán lỗ lắm, phải đi bán mão được không á. Bán mão là bán mão, cô bán mão. Bán mão là như nồi bán có 50 hay nhiêu thôi. Rồi giờ thì bán được rồi từ từ bán luôn, khỏi cần. Mà trong vòng 1 tiếng thôi. Đây là bán sớm rồi đó, 8 giờ đến 9 giờ. Dạ, nhưng mà coi như là giờ cô bán vậy luôn đúng không? Bán luôn vậy luôn. Dạ. Buổi chiều là em của cô bán hủ tiếu. Bán hủ tiếu đông lắm. Dạ, rồi con cảm ơn cô, con chúc cô nhiều sức khỏe nha. Thấy thương cô á. Bên đó đông quá. Rồi cả nhà ơi, thì do bên quán đông quá không có ngồi thể nào mà ngồi và đó quay được, tại cái lớp khách ra vô nữa. Thì ở đây nhìn chéo qua sẽ có một cái quán nước của một chị bán bên đây cũng lâu năm rồi, thì mình ngồi bên đây để mình ăn. Thì Phú vì cô Dung bán rẻ quá cho nên là Phú kêu 2 tô. Bây giờ nhìn 2 cái tô này ăn xong là no tắt tới chiều á. Mọi người thấy không? 20.000. 20.000 ở Sài Gòn này, một cái tô bún bò có giò thịt nè. Trời ơi. Rồi bên đây. Còn đây là bún riêu cũng 20.000. Nếu mà không có chả là cũng chỉ có 15.000 thôi mọi người. Cứ một chả một giò là 5.000. Rẻ luôn đó. Quá rẻ, có tôm khô này trời ơi. Bún riêu có tôm khô, riêu cua thịt. Bây giờ Phú bỏ nếm nước trước nha mọi người. Dạ Phú xin mời cả nhà, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức bún riêu và bún bò của Dung giá siêu rẻ từ 15.000. Cái chứ bình dân. Thanh ngọt mọi người, không có vị chua nhiều, tuy là có cà chua. Cái ngọt từ cái riêu này, cái cua á mọi người. Giờ mình sẽ bỏ mắm tôm vào. Đây. Thì rất là dễ ăn. Ngon miệng. Sự
Quá rẻ. Ở Sài Gòn bây giờ mà sau dịch nữa, cô bán như vậy không biết là lời được ở đâu ra luôn. Rồi cô cho bún cũng nhiều. Trời ơi, có thật không vậy trời. Cảm ơn. Khô mà con cũng bự nữa. Thiệt luôn á mọi người. Con cũng to chứ không phải nhỏ nha mọi người. Nãy con ăn được con to lắm á. Nhưng mà vậy là cũng là bự á. Mấy xài tôm khô lại nhỏ. Thành phố cái xử xong cái con này nó nhảy qua tôi bún bò. Chủ yếu là tôi bún bò mà. Giờ ngẫm lại mình gọi 2 tô có sai không ta? Không sai đâu bạn. Mua ủng hộ luôn. Không, mình ủng hộ ý là trong đầu là có ủng hộ rồi. Một lát là ăn này sẽ đưa, không phải đưa cho cô giá trị 20.000 đâu, phải đưa hơn cô. Gọi hai tô ăn có vẻ hơi sai tí xíu. Buổi sáng ăn vậy hơi nhiều. Sao? Chả mềm, nó không có dạng, không có giòn. Nhưng mà ăn nó lại thơm thơm, có vị. Đúng là siêu rẻ. Siêu rẻ luôn á. Cắt rẻ nhất Sài Gòn này luôn. Thiệt luôn á. Đi quay nhiều chỗ chưa thấy cái tô nào mà giá như vậy đó. Ok. Chiến thôi. Những gì chính. Vô, đây là tô bún bò những gì chính của chúng ta ngày hôm nay. Coi như là không có cục giò là cô Dung chỉ bán 15.000 thôi mọi người. Đây là anh. Đây Đây anh nói giá lại cái này để cho tôi. 15.000 không giò. 20.000 có giò. Thêm trả là 25.000. Tự nhiên là full hết thì 25. Đúng. Nước bún lèo, lộn cái gì? Nước bún nước lèo bún bò Quế. Cô bán là thấy là kiểu lật vậy nè mọi người, trong nè. Vị nó thanh nhưng mà vẫn có cái mùi thơm cái của thông thường những là hay của bún bò Quế, nó không có quá đậm đà nhưng mà chỉ có một chút mùi ruốc, mùi xả thoang thoảng thôi mọi người. Nhưng mà ăn mình cảm giác cái hậu của nước lèo đó, nó của những cái bò nè, những cái heo nè, nó ngọt nó ngọt thanh. Có đầu tư đúng không? Thấy cô nấu gì nhưng mà ăn ok, ngon lắm, dân dã mà ngon. Mẹ có nước mắm nữa mà Phú quên đem rồi. Không mà thấy vị cũng vừa, bỏ nước mắm vô nó mặn. Bún với rau trước. Thật sự mà hồi xưa mới nói á, trong đây thì chắc là mình nghĩ là ai mà buổi sáng mà rảnh hoặc là không có đi làm mà cứ giấc sáng á, mà muốn rẻ thì mới chạy vô đây ăn thôi. Chứ mà ai mà đi làm buổi sáng chạy đây nữa cũng mất khoảng thời gian, là mọi người đi làm trễ luôn á. Làm trễ thì 8 dạ 8 giờ cô Dung mới bán có 1 tiếng là hết rồi. Cho nên là ai rảnh buổi sáng thì tiết kiệm tiền chúng ta chạy ra đây nha, mà ai ở gần nha. Chỉ còn ở xa mà đi thì coi như chỉ trải nghiệm thôi. Thịt nè, mềm, miếng này sật sật, gớm lắm.
À, tô bún bò của cô là có huyết. Tô bún bò có huyết lần đầu ăn bún bò có huyết luôn. Cá viên, bò viên không phải cá viên. Lần đầu cứ nhảy số cá viên vào. Thật sự á, cái tô này rẻ nhưng mà nãy Phú ăn nãy giờ các nguyên liệu quá mọi người. Em cảm thấy là cô chăm chút cho cái đồ ăn nó làm kỹ luôn mọi người. Đâu rồi, còn cái gì nữa ta? Thịt còn quá trời. Còn anh Đại kìa. Nè. Đó. Thịt nè. Có tái, có gân. Nói chung là ăn ở đây gân thôi, nhưng mà tái. Nhìn nó giống. Nói chung là ăn ở đây thì tại vì cô bán vỉa hè, cho nên nếu mà mọi người muốn mà có chén hay chấm gì nọ là không có nha. Chúng ta chỉ có thể bỏ trực tiếp vào cái tô thôi, chúng ta ăn nếm đầy đủ hương vị rồi xử. Mời mọi người chiêm ngưỡng chùm cuối cục giò cân. Đáng ón quá đẹp rồi luôn. Thì cái này Phú chia sẻ theo như lời các cô chú ở đây chia sẻ thì cô Dung bán thực sự về không có lời ít lắm, mà thật sự là theo cảm nhận mọi người xem mọi người mới thấy là cái tô nó quá rẻ. Theo Vũ nghĩ chắc nếu mà cô bán gì chắc tô chắc lời chắc có 500 đồng quá, thiệt sự luôn á. Mọi người chia sẻ là cô bán là cũng lâu năm rồi và là không có lời ít lắm. Cô hiện nay là coi như là cô bán á, có lời thì coi như là có lời cô chỉ là sống đủ ăn đủ lo cho cái cuộc sống riêng của cô thôi, chứ cô cũng không có chi tiêu gì nhiều hết á. Mọi người thấy bán của cô với số cũng chỉ có 5.000 10.000, cho nên mọi người khi mà nếu mà có dịp á mà mọi người tới đây mọi người trải nghiệm thử cái những cái món của cô Dung nấu á thì mọi người ủng hộ thêm cho cô nha. Ồ, cái cứ gân dứt to rồi nói giò mềm ta. Giò gân đảo á. Rồi. Bởi vậy bán hai món, không phải bán một món nữa. Không phải mình nói một món, một nồi bún bò là mình thấy cũng được. Hai nào hả? Ăn một tô, ăn rẻ đó. Tô 15.000 đó là quất cho tô rau đầy. Nghe mấy chị chia sẻ mọi người, có những ngày mà cô bán ế á, trước cô bán về trễ hơn 5-6 tô mà cô bán có 20-30 ngàn, 5-6 tô 20-30 ngàn được 5-6 tô nha mọi người. Xin phép mọi người mình ăn phát cuối nha mọi người. Trời ơi, gần ngon rồi. Có. Rồi giới thiệu mọi người, đây là chị Lan, chủ của quán nước. Nãy giờ tụi mình ngồi nhìn chéo qua là quán của cô Dung. Chị bán ở đây cũng là 30 mấy năm rồi. Là cũng chung với cô Dung. Cô Dung bán trước. Dạ. Trước 7-8 năm vậy đó. Bà dạ. Trên 40 năm rồi, mình 30 mấy năm mà. Dạ. Nhưng mà cái hoàn cảnh với cái bán của cô Dung này sao cô? Nghèo. Dạ. Nghèo. Mà sao con thấy em thấy cho cô Dung bán rẻ quá vậy? Từ nào đến giờ rẻ vậy đó, hồi trước còn bán 5.000, 10.000. Dạ. Đó, giờ bữa nay mới lên được 20. Là có giò, bình thường thì 15. Dạ. Bán từ xưa đến giờ vậy á. Mà chị thấy cô Dung có bị khó khăn gì không? Thấy Cũng khó khăn đó. Dạ. Hai mẹ con nói chung là cũng khổ lắm. Chị khổ lắm. Dạ. Thật sự là đi khắp Sài Gòn mà mới thấy là cô Dung bán cái tô quá rẻ. Đó, bà bán vậy bà đâu có lời nhiêu đâu. Dạ. Lúc này là còn có khách đông á, bà bán hết rồi bà lời chút đỉnh. Hồi lúc trước mà bán mà cái dạng mà không hết, cái bán mão á
không có lời, tội lắm. Nhưng mà cũng tội lắm. Là ủa nếu mà bán mão gì là cô bán sao? Cô đi Thì vòng vòng ở sớm này nè, mời người ta thấy thương á, ta mão, ta đem về người ta ăn. mua hết luôn. Mua hết, mão hết. Ví dụ còn ít 5-7 tô gì đó là mão hết. Bán món nước mà bán mão. Lần đầu Phú mới nghe và trải nghiệm. Dạ, cảm ơn chị. Ok, xong rồi cả nhà ơi, thì hôm nay là một trải nghiệm gọi là vỉa hè ở trong hẻm. Thì sẽ có những cái trục trặc nó xảy ra khi mà quay trong những cái bối cảnh như vậy, thì mong cả nhà thông cảm nha. Ai thích những cái món như bún bò Huế, bún riêu kiểu dạng ngọt thanh như vậy á thì ghé ủng hộ cô Dung, bán từ 8 giờ đến khoảng 9 giờ rưỡi là hết rồi, trong vòng 1 tiếng đó thôi. Thì mình rảnh mình tới mình mua ủng hộ và ủng hộ cho cô để có cái đồng ra đồng vô. Thấy cô bán rẻ mà cô cũng thương người nữa, không có lời nhiêu hết á. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người nha. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những hấp dẫn kế tiếp.